Bài thơ Thuyền và biển, tác giả Xuân Quỳnh. Em sẽ kể anh nghe chuyện con thuyền và biển. Từ ngày nào chẳng biết, thuyền nghe lời biển khơi. Cánh hải âu sóng biếc đưa thuyền đi muôn nơi. Lòng thuyền nhiều khát vọng và tình biển bao la. Thuyền đi hoài không mỏi, biển vẫn xa còn xa. Những đêm trăng hiền từ, biển như cô gái nhỏ thầm thì gửi tâm tư quanh mạng thuyền sóng vỗ. Cũng có khi vô cớ biển ào ạt xô thuyền, vì tình yêu muôn thuở có bao giờ đứng yên. Chỉ có thuyền mới hiểu biển mênh mông nhường nào. Chỉ có biển mới biết thuyền đi đâu về đâu. Những ngày không gặp nhau, biển bạc đầu thương nhớ. Những ngày không gặp nhau, lòng thuyền đau rạn vỡ. Nếu từ giã thuyền rồi, biển chỉ còn sóng gió. Nếu phải cách xa anh, em chỉ còn bão tố.